Ok, luôn chào tất cả mọi người kênh của mình. Kevin đây. Mình sẽ hướng dẫn cho em cách để kéo tấm bằng M1887 nhé. Rồi các anh em thử bình tĩnh, anh bật lên. Ui, tí chạy được anh ạ. Đây, bắn nó. Ui, phải, tim mình bị ngáo. Bắn ngu vậy. Tim bắn ngu từ đây ạ. Ok. Bắn rồi mẹ mày. Đi đâu nhỉ? Ui, không được rồi em. Từ em. Em có thể thấy mình đẩy thằng này ra nhé.
ơi. Thế chết tụi ba là người mà. Tiền đấy. Nha. Đó anh em có thể thấy nhá, đẩy ra được luôn. Nhưng mà anh em chỉ có thể dùng là lưu đạn Giáng sinh này thôi. Ra. Mày bảo gì? Thì anh ra. Ok anh em ơi. Nào vào đây. Ra ngoài đó, em thấy chưa? Rất là dễ luôn. Ok bye bye em nhé. Em có thể thấy rất là ok.